Chị cho em một phần bánh trộn khoai tây. Ok, muốn trộn bánh với gì nào? Với xúc xích đi chị. Ok, Bán thế nào à? trộn xúc xích thì 10 tệ. Cắt xúc xích. Xà lách. Hoa cam. Đây là sốt gì vậy chị? Này là sốt ớt. Cay lắm không chị? Cũng bình thường thôi. Thế còn cái này à? Này là sốt tương gừng. Hai loại sốt. Trộn với hai loại sốt. Trộn đều. Khoai tây ngấm đẫm nước sốt. Ăn cực ngon luôn.